Nói truyền Lý Nghĩa Thích Ca, Quỳnh Khai Âu Lạc, Tiên Bà Đáo Lai. Ấn lệnh đã rõ ban ngày, ai làm đệ tử thì quay mà tìm. Trạng xưa trở lại đời Kim, chẳng có đệ tử cứ hiềm nói ma. Đạo thật quá ít người ta, đạo giả toàn quốc nhà nhà tin theo. Ấn rồng minh chúa còn treo, chờ người trung hiếu hiểm nghèo vượt qua. Đạo thật sao nỡ nói tà, để xem kiến thiết quốc gia ai làm. Để coi các đạo chùa am, ấn thầy chẳng có việc làm ra sao. Thích Ca truyền đạo bốn hào, noi truyền hậu thế người nào xung phong. Dầu giỏi không ấn thiên công, thì đành ôm mặt má hồng ra tay. Quần tho canh ngọ phơi bài, ất mùi thiên định đố ai chống kình. Có ấn thiên địa chúa minh, các đằng ngọc bích trạng trình tài hay. Đạo phù của lĩnh phương Tây, má hồng nếu lấy sợi dây hảo hòa. Rồng vàng ẩn hiện ngọc tòa, thế gian nào biết quốc gia nào tường. Nhiều năm khải khúc trương lương, hát hò trinh nhị tình thương lạc hồng. Bao năm hiền sĩ chờ trông, miệng nói trung nghĩa lòng không cố tìm. Nghĩ buồn dân chúng đời Kim, gốc trình lại bỏ chẳng tìm lão điên. Tại vì sơn bửu không tiền, không danh không lợi không phiền nhân sanh. Chỗ nào nổi bật thì danh, sau này ló mặt chú anh hết thời. Đền vàng trổ rộ người ơi, tiếng thời nức tiếng người đời hãy kinh. Bấy lâu gần ở sân trình, mắt mù tai điếc lòng khinh ma tà. Viết ra nước mắt chan hòa, thế gian nhiều quỷ nhiều ma ít người. Lập triều vàng thử lửa cười, đạo bao trung hiếu bao người thảo ngay. Gái nhiều trai ít tướng tài, quên ân phụ nghĩa đến ngày nguy vong. Ất ngồi phán xét cộng đồng, ai không thì được ân hồng Phật dương. Trạng trình xưa đã mở đường, tân khai thái ất cậy nương bình hòa. Quỳnh Khai lộ mặt chúa cha, tướng triều nhiều kiếp chờ ra tôn phò. Bút đây diễn lại hát hò, cầu mong sanh chúng qua đò thúng nghiêu. Chúa cha chờ đợi hoàng triều, mong rằng bá tánh qua kiều mùa thu. Bấy lâu tu lạc tu mù, ất mùi kêu gọi đường cù thất sơn. Ngày nay trỗi giọng khải đờn, hãy mau thức tỉnh tầm chân bình hòa. Đại ơn đại đức chúa cha, con nhà Âu Lạc gom nhà Nam Châu. Sáu rồng chỉ khác mồi câu, lật qua lật lại bướm sâu thành hình.